Xin chào, đây là Tomato Mai. Chào mừng mọi người đã đến với channel của mình. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ cùng mọi người trải qua những môn học mà mình đã học ở nhà trong mùa dịch này nhé. Mình cho rằng là ở mùa dịch này, ai cũng sẽ rất là bí bách và chán. Ngoài ra sẽ rất khó để mọi người có thể quản lý thời gian một cách hiệu quả, tại vì là ở nhà thì sẽ có rất là nhiều cám dỗ. Nhưng mà mình nghĩ rằng là mọi người cùng mình cũng nên dần thích nghi với cả cái tình cảnh này, tại vì là nó sẽ còn kéo dài thêm. Một trong những việc mà mình có thể làm ở nhà mà không phải đi ra ngoài, đó chính là việc học. Mình cho rằng là việc học ở nhà mùa dịch sẽ có rất là nhiều lợi thế. Đầu tiên là mình có thể điều chỉnh thời gian học của bản thân sao cho phù hợp. Ví dụ như là mình có thể học 1 tiếng liên tục, rồi lại nghỉ 5 phút, rồi lại học 1 tiếng liên tục chẳng hạn. Ngoài ra thì học ở nhà mùa dịch sẽ giúp mình trở nên là người có kế hoạch hơn, tại vì chính mình là người lên kế hoạch học tập cho bản thân mỗi ngày. Đương nhiên là việc này có thể xảy ra khi mà mình ở trong cái kỳ nghỉ hè thôi nha. Còn về phần bất lợi thì mình cho rằng là học ở nhà mùa dịch sẽ có những cái bất lợi như sau. Đầu tiên là mình sẽ cần một cái tính tự giác khá là cao, tại vì là mình sẽ có thể bị sao nhãng bởi những thứ xung quanh. Ngoài ra sẽ không có những thầy cô nào có thể giúp mình giảng bài cho mình, thế là mình phải tự bày mò mọi thứ. Còn bây giờ thì không dài dòng nữa, chúng ta hãy cùng đến với những môn học mà mình đã học ở nhà trong mùa dịch này nhé. Cùng bắt đầu thôi! Hiện tại mình đang ôn thi để chuẩn bị cho 3 bài thi. Đầu tiên là bài thi SAT. Đây là bài thi cần có để mình có thể apply vào những trường đại học ở Mỹ. Nếu tình hình dịch trở nên ổn hơn thì mình sẽ thi SAT First Take vào ngày 2 tháng 10. Mình đã học được 2 khóa cơ bản nâng cao và đến bây giờ đã đến lúc mình phải tự luyện đề. Đối với SAT thì mình vừa luyện đề mình vừa bấm giờ cho từng phần. Sau đó mình sẽ check đáp án và tự chấm điểm. Ngoài ra mình có xem lại những bài, nốt lại những từ khó và học chúng trên Quizlet. SAT là một bài thi rất quan trọng đối với những ai muốn đi du học Mỹ và mình cũng không phải là ngoại lệ. Vì thế đôi khi mình bị điểm kém ở những bài kiểm tra thử, mình đã rất buồn. Nhưng mà đó cũng chính là động lực giúp mình cố gắng hơn với ước mơ của mình. Bài thi thứ hai mà mình chuẩn bị thi là bài thi AS Level môn vật lý. Mình đang học thêm môn này và cô đang chữa những đề mà mình đã luyện ở nhà. Bài thi này cũng giống với bài thi toán mà mình đã nói ở video trước. Ai chưa xem thì có thể xem ở đây nha. Dự kiến thì mình sẽ thi 3 papers vào tháng 10 và tháng 11. Đối với bài thi này, mình cảm thấy nó khó hơn so với bài thi toán vì nó có nhiều công thức cũng như kiến thức cần phải hiểu và ghi nhớ hơn. Ngoài ra, mình còn phải học một bài thi thực hành và như mọi người cũng đã biết, với tình hình dịch căng thẳng như hiện tại thì mình không thể nào đến các phòng thí nghiệm để tập luyện cho bài thi này. Mình, thầy cô giáo cũng như các bạn đang rất lo lắng vì chỉ 1 tháng nữa thôi là chúng mình đã thi rồi, nhưng mà chúng mình chưa được động vào đồ thí nghiệm. Bài thi thứ 3 chính là IELTS. Như mọi người cũng đã biết thì IELTS là một trong những thứ quan trọng nhất để có thể apply du học đi bất cứ đâu. Mình cũng đã bắt đầu đối mặt với chứng chỉ IELTS này. Mình sẽ quyết định tự học 2 kỹ năng ở nhà là listening và reading, và mình đã mua một số quyển sách của Cambridge để tự luyện. Dự kiến mình sẽ thi IELTS vào cuối năm 2021 và đầu năm 2022 và mong rằng mình sẽ có một kết quả tốt. Với lịch thi dày đặc như vậy thì mình đang cố gắng sắp xếp thời gian một cách hợp lý cho từng bài thi để có thể đạt được kết quả tốt nhất ở cả 3 bài thi sắp tới. Ngoài ra, mình cũng đang cố gắng tạo cho mình những khoảng thời gian thư giãn trong khi ôn thi để mình không cảm thấy quá là căng thẳng. Đôi lúc mình cũng cảm thấy khá là stress với lịch thi dày đặc như vậy, và những lúc đó mình sẽ thường xem những video truyền cảm hứng của các anh chị Việt Nam đã đi du học thành công. Từ đó mình cũng cảm thấy rằng mình cần cố gắng hơn để có thể đạt được thành tựu như là các anh chị đó. Mình tin rằng có rất nhiều người cũng đang giống như mình, đang đối mặt với rất nhiều bài thi chồng chất, đang thiếu động lực để làm việc, hay là đang đối mặt với những quyết định cho tương lai. Nhưng mà để mình nói cho mọi người một bí mật, mọi người không hề cô đơn và mình cũng như vậy. Ai cũng sẽ có khoảng thời gian như thế này và chúng ta cần phải vượt qua nó. Hãy cố gắng để cùng nhau thành công, cùng nhau đạt được ước mơ nhé. Đây cũng chính là thông điệp mà mình muốn gửi đến tất cả mọi người đang xem trước video này. Mình mong mọi người hãy cùng mình vượt qua những áp lực hiện có để cùng nhau tiến tới thành công nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại. Nhớ like, share và subscribe channel của mình nha.